Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Và ngày hôm nay ngoài sự xuất hiện của Thanh Trần thì có thêm một sự xuất hiện, chính là thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A. Ngày hôm nay chúng ta sẽ lại tiếp tục được nghe những câu chuyện hay là những tâm sự, những lắng động của những mẹ bỉm sữa. Và mẹ bỉm sữa xin mời. Chào mọi người. Xin chào mọi người, xin chào chị. Em là Thu Nga. Công việc chính của em là ở nhà chăm hai đứa. Bên cạnh thì em có kinh doanh nhà hàng. Bé lớn của em bé trai thì bữa nay là được 28 tháng chị. Bé nhỏ là 12 tháng chị. Wow. Dạ. Cái cảm giác của em khi mà cấn bầu hai bạn á, mặc dù cái thời gian rất là gần nhau nhưng mà cái cảm giác về điều đó ở hai lần á nó có trùng lặp không em? Dạ không trùng lặp chị. Tại vì đứa đầu là mình mong đợi khi mà em mới cưới về, xong rồi cái nhà của em hay thứ bảy á là có tiệc thì mấy chú mấy bác đồ đi lại mới có đám cưới được có để coi tuần này. Xong cái tuần sau cái gặp em hỏi có gì chưa My? Có gì chưa My? My là em. Dạ, tại vì Nga và My mẹ chồng của em tên nghe Nga. quen Không phải Nga My. Dạ. Đúng có rồi. cái gì đó lẫn Tại lộn. vì á, khi mà lần đầu tiên về nhà á, thì ông xã em giới thiệu với lại bố mẹ chồng bảo là tên Nga. Xong cái bố mẹ chồng em nhìn nhau cười. Em không hiểu sao cười hết. Thì ra là mẹ em tên Nga. Cho nên là em phải đổi tên từ ngày đầu tiên về. Em đổi tên, cái tên đó ai chọn cho Dạ, em? chồng em. Chồng em chọn. Như vậy thì cái lúc mà vừa mới cưới được chưa bao lâu và mình đối diện với những cái câu hỏi dồn dập là có gì chưa, có gì chưa, thì cảm giác của em sao? Lo lắng chị, tại vì Lo. dạ đúng rồi. Tại vì chồng em là nhà thì có ba anh em, chồng em là con cả, xong rồi là nôn cháu chưa có cháu, rồi thấy là vô sinh đó chị nhiều. Cho nên là em cũng sợ, Căng thẳng. căng thẳng. Khi mà có bầu thì chị báo hết tất cả cho mọi người biết luôn hay là Đúng rồi, trong cái cơn Giấu. căng thẳng và gọi là Bác giấu chị. giấu? Tại vì bác cả của em á là làm bên khoa sản, bên nhà em á là ai có bầu là qua bác khám hết. Xong rồi mình Riêng sợ em. quá. Bữa hôm đó là em đi lên cầu thang, nghĩa là nhà em có tiệc, em phải đi lên đi xuống rất là nhiều lần. Mà tự nhiên em cảm thấy nó khó chịu, nó bị mỏi á chị. Bị mỏi hai bên đây nè. Em nói chết rồi, tự nhiên sao bị gì kỳ quá, chưa giờ xưa giờ mình đâu có bị vậy đâu. Em cũng giấu chồng em luôn. Xong em đi mua que em thử. Em tự động, em không nói gì với chồng em hết. Wow. Dạ, xong rồi cái em biết có rồi. Xong rồi hai đứa mới đi khám. Đi khám thì chị biết sao không? Bị bóc tách 20%. Dạ. Cũng tìm hiểu nhiều lắm. Xong Dạ. rồi em mới, bác sĩ nói là uống thuốc. Thì em điều trị trong vòng khoảng 3 tuần. Dạ. Kỷ niệm mà ngày đi sinh bé đầu tiên sẽ như thế nào chị có thể chia sẻ không? Bé đầu tiên thì là cái lúc mà dự sinh đó là ngày 2 tháng 6. Thì tới ngày dự sinh mà vẫn bình thường, không có gì hết. Cuối tháng 5 em mới qua bác khám. Thì bác nói là chưa đâu, có nghĩa là chưa có sanh đâu. Bác nói vậy. Bác nói là nếu như mà cái ngày 2 đó, sáng ngày 2 mà chưa có thấy dấu hiệu gì hết thì qua bác cho sanh luôn. Sinh mổ. Em không biết. Cái lúc đó là em nghe em hoang mang luôn. Có nghĩa là em dự định trong đầu em là sẽ sinh thường gì này kia là tốt, gì tùm lum tùm la hết. Xong cái qua kêu bác cho ra luôn. Cái mình suy nghĩ ủa cho ra luôn là cho ra làm sao, mình đâu có biết cho ra làm sao đâu. Vậy em có hỏi không? Chưa có hỏi, không dám hỏi. Xong mà em về em hỏi, nói mẹ chồng em nói bây giờ con thấy con khỏe lắm, con thấy con chắc con chưa có sinh đâu. Cái mẹ em mới nói không, mấy giờ mẹ nói bác là cho đẻ ngày 1 tháng 6 luôn. Đẻ mà phải đòi đẻ. Em hả? nghĩ Đúng ngày 1 tháng sau. đúng rồi. Xong rồi cái chiều ngày 31 em qua, 4 năm qua thì biết bác làm gì không biết. Xong sáng ngày 1 thì em ra bệnh viện, 11 giờ trưa em đẻ luôn. Đẻ thường. Dạ đẻ thường. Sau sinh chị có nhiều sự để nuôi con không hay là chị gặp những vấn đề khi giống như là tắc tia sữa như này nọ? Em có một cái vấn đề nha, là hai đứa không có đứa nào có sữa hết. Một cái chương mới nữa đó. Đúng rồi. Ngày đầu tiên về thì cũng như mọi người cũng bị hút sữa rồi làm các kiểu luôn. Thì sữa thì không có nhiều mà bị tắc sữa. Sốt liên tục, sốt mà tới 40 độ luôn. Chưa bao giờ em trải qua một cái ghê gớm mà xanh cũng không có bằng cái chuyện số luôn chị. Thật sự rất là kinh khủng. Đau mà tức không có làm gì được, giơ tay cũng không được rồi. Xong rồi mẹ ruột em á, bà ngoại mới rất là sợ quá, kêu chồng em đi mua thuốc hạ sốt uống đi. Mua thuốc về uống, mất sữa. Trong vòng 4 tiếng đồng hồ là em khỏe liền, hạ sốt. Dạ đúng rồi. Thì sữa nó vơi dần đã không có sữa, rất là ít sữa rồi mà bây giờ tắc luôn. Em đổ thừa bà ngoại. Đổ thừa. Đúng rồi. Nói là tại mẹ cho con chút uống lên. Xong rồi cái đứa thứ hai
y chang như vậy. Wow. Y chang Mà luôn. mất sữa. Yeah. Mới biết là đâu phải bà ngoại đâu. Mới nói với mẹ mới nói chứ, ê đừng có để thừa mẹ nữa nha. Dạ. Tới đứa thứ hai thì em mới phát hiện ra là không phải do em uống thuốc mà em bị mất sữa. Với chị nha, thì khi mà chị sinh xong mà chị có nhiều sữa để cho bé bú không? Khi mà em hỏi có nhiều sữa không, em không cần nhìn thân thể chị, em hoài nghi như Ủa, vậy. nhiều người như vậy mà không có sữa để Đúng, chơi. chính xác, chị biết cái tâm ý em như vậy với cái ánh nhìn của em. Thực ra là chị cũng không rơi hoàn toàn vào hoàn cảnh đó. Dạ. Nhưng để sữa về nó cũng là một câu chuyện rất là gian nan. Cái hành trình sữa về của chị nó cũng không phải là ngay lập tức, nó cũng rất là kiên trì. Và yếu tố tâm lý lúc này cực kỳ quan trọng. Bản thân cái việc mà chúng ta có một niềm tin, đầu tiên là phải tin. Cái thứ hai đó là gì? Cái thứ hai đó là bình tĩnh. Bởi vì tất cả những cái áp lực mà các bạn tự suy diễn về việc này, nó chỉ làm gia tăng thêm những cái cản trở để chúng ta rất là khó để có thể gọi là, mình gọi cái từ bình dân là gọi sữa về cho con. Và đặc biệt là gì, là cái sức bú của trẻ con nữa. Tức là cái đứa trẻ con của mình đang nuôi, cái sức bú của con nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái lượng sữa được gọi về. Và cuối cùng em đã giải quyết chuyện đó là sữa ngoài. Đúng rồi chị, sữa ngoài luôn. Hồi lúc em có coi một cái thông tin này em coi trên mạng nha. Dạ. Dạ. Thì cái bao tử em bé lúc mà mới sinh ra chỉ bằng một cái ngón tay cái này thôi. Dạ. Cho nên mà khi chúng ta dắt ra được cỡ nhiêu đây sữa, chúng ta nghĩ là ít, nhưng mà đối với em bé vậy là đủ no rồi. Đúng rồi. Đó, cho nên chúng ta đừng có suy nghĩ như vậy là trời ơi tao bị mất sữa rồi hay là gì đó, như đây là đủ rồi. Không, nhưng mà Thanh biết không, chị biết được một điều đó là với cái thời đại ngày hôm nay, khi nhà nhà người Facebook, những bà mẹ bỉm sữa đã up hình lên một cách ồ ạt, và trời, mình nhìn cái gọi là mình nhìn cái ngăn trữ sữa của người ta, mình Quá cảm thấy trời. nao lòng, uất ức, tủi hờn, và quay lại tự trách mình, trời ơi sao mà mình bi kịch vậy. Cái điều đó nó thực sự không tốt về tâm lý cho những bà mẹ đang nuôi con nhỏ. Tóm lại là cuối cùng ai đi pha sữa cho con em muốn ăn đêm. Em chị, một đêm là em nhớ là 3-4 lần luôn. Giờ nhìn lại hành trình đã thấy như sao? Tới bây giờ luôn. Tới bây giờ. Dạ, tại vì bé nhỏ em mới có 12 tháng. Bé nhỏ là chị chăm có gì khó khăn hay là áp lực không? Nói chung là bây giờ nếu mà cái vấn đề mà áp lực nhất á với chị bây giờ là thức đêm. Khi mà bé kia chưa có dứt bú đêm mà tới bé này nữa rồi thì liên tục. Bây giờ là em quen luôn á chị. Ban ngày là ngủ rất là ngon luôn. Ngủ kêu hoài không dậy luôn, mà ban đêm là nghe cái tiếng gì là dậy liền. Chị chăm bé bằng sữa công thức vậy thì bé có lớn nhanh hay là so với sữa thường không? Bé chị nghĩ là do cơ địa em. Tại vì bé đầu chị cũng cho uống một cái loại sữa như vậy. Nhưng mà nó vẫn tăng cân, vẫn mũm mĩm. Nhưng mà bé sau thì nó hấp thu kém hơn. Em nghĩ là do hấp thu của mỗi bé thôi, chứ không phải là do sữa này sữa kia đâu chị. Em có đối diện với những cái câu hỏi về việc tăng cân của con mình không? Hoặc là những cái cảm thán về việc đó không? Dạ có chị. Cảm Chê giác của bai em sao sao? mày nuôi đứa sau không bằng đứa so đầu. sánh. Nhưng mà lúc đầu á em tự tạo áp lực cho em luôn. Bé đầu á, tại vì mới có một đứa à. Em lên mạng tối ngày em coi là bé mấy tháng là một ngày phải bú bao nhiêu, rồi lên bao nhiêu ký, rồi cao bao nhiêu, là cứ ép cho nó ăn, ép cho nó bú, rồi mua sách về đọc, là tới cái tuổi ăn dặm á chị. Còn ăn dặm theo kiểu nào nữa, đúng không? Rồi, kiểu chị. Nhật, Liệt hay kê kiểu Mỹ, ra quá hay kiểu trời Việt danh sách Nam luôn. Cuối cùng em cho ăn theo kiểu nào? Tự nó ăn luôn chị. Đúng rồi, theo kiểu của nó. Em nó luôn chị. Trời ơi, đến cái đoạn này nha, về cái việc mà tăng cân của trẻ nè, cái thứ hai đó là cái gọi là cái kiểu nuôi. Trước hết là nuôi đi. Thực ra là chúng ta có quyền tham khảo từ rất nhiều nguồn, đúng không Thanh? Tại vì mình không tham khảo thì cũng gọi là rất là tụt hậu về thông tin và mình có thể mơ hồ. Nhưng điểm dừng cuối cùng vẫn là gì? Vẫn là con. Có nghĩa là nó phải xuất phát từ việc là bà mẹ nhìn con mình, rồi đo con mình, rồi thấy được cái gì là cái mà đứa trẻ nó đang tiếp nhận một cách rất là tích cực. Cho nên cuối cùng vẫn là ăn dặm theo kiểu của con. Cảm ơn Thu Nga khi mà bạn đã làm được cái chuyện này cho con mình. Phải chấp nhận rồi chị. Nhưng mà trẻ ăn vui không? Vui chị, thoải mái lắm, thích. Còn mình ép hả? Khóc nè, thậm chí là ói luôn. Tại vì nó không muốn ăn nữa mà mình cứ ép theo cái ý của mình á, ói luôn á chị. Thì sức khỏe của chị sau khi mà sinh bé xong á thì có một cái trở ngại gì đó khiến cho chị cảm thấy khó khăn trong cuộc sống không? Cái này là giống như là giờ em có bớt đẹp chưa? Ý là giờ đẹp vậy nè là có bớt đẹp chưa? Rồi, không, nhiều khi hồi xưa đẹp nữa. Đó, thấy chưa? Tối ngày em về em nói chồng em là đẻ đứa thứ nhất là em đã than rồi nha. Trời ơi, dạo này mẹ xấu quá đi. Cứ đem mấy cái tấm hình hồi xưa nè, thấy chưa, ngày xưa lừa tình ghê không? Trời ơi, còn đâu cái thời điểm này nữa. Nó tối ngày vậy chị. Cái gì xấu đi mà làm mình nuối tiếc. Cái gì em thấy cái gì nó cũng xấu á chị.
Chơi dáng là thấy ổn không? So với tôi là ổn rồi nè. Hai người ngồi đối diện là tôi tự thấy tôi cũng hai đứa đó. Mọi người hãy nhìn mắt sang phía chị nha. Thôi nghĩ đi, nhìn qua bên kia rồi da Trộm nè. vía chị, Đó, trộm vía. em vẫn cảm thấy căng thẳng. Em vẫn cảm thấy nói chung là xấu đi nhiều. Xong cái em có một bạn nó mở spa thẩm mỹ, xong cái mình suy nghĩ nha, mình có nên đi tiêm này không, mình có nên làm này không, xong cái mình nói với ổng nói thôi dẹp đi. Đúng rồi, Đó. quan trọng chồng mình không chán Đó. thôi chị. Xong không có, xong cái một bữa tình cờ nọ 3-4 đứa đi ăn uống chung với nhau, xong cái ổng nói gì: Phương, em thấy giờ mặt chị Nga làm gì được Phương. Cái con bé nó kêu chứ: thôi chị đẹp rồi, đừng có làm gì nữa hết. Nói chị, từ đó tới nay là em không dám nói gì nữa hết, có nghĩa là giống như là mượn con bé Phương đó để nói là Em biết được luôn hả? Em biết được ý đồ của anh thì luôn đó hả? chị, em đâu có dám nhắc nhở gì nữa đâu chị. Dạ. Thôi Nhưng mình- mà với cái cảm thán của Thanh Trần hồi nãy là em phải tự tin nha, là em vẫn còn đang rất ổn. Trời đúng rồi đó chị, nhìn chị không nghĩ là chị đẻ hai đứa đâu. Phải không? Sau sinh mà hả, nhiều người thí dụ như không xấu ngoại hình thì người ta cũng dễ bị quên tới quên lui, chẳng hạn như em. Cấu cặn khó Quên chịu. không, chị bị quên. Dạ, Rất chị- là hay bị quên. Có những cái chuyện rất là nhỏ, ví dụ như là mình để cái điện thoại đó đi, Dạ. xong tự nhiên lật tung hết cái nhà lên đi kiếm cái điện thoại, trong khi điện thoại trước mặt mình. Đó, hoặc là đi tới đâu dự định là mua cái này, Dạ. đi một vòng mua tùm lum tùm la hết, quên cái Cái thứ quên mình đó. cần mua. Đó, nó nói chung là nó bị quên lãng xẹt vậy đó chị. Không có lãng, thực ra tất cả những cái thay đổi về nội tiết tố bên trong là một, cái thứ hai là cái nhịp sống. Cái ngày mà bạn son rỗi nó khác với cái ngày mà bạn đối diện với hai thiên thần với hàng ngàn câu chuyện cần chăm sóc, và từ đó chúng ta buộc phải có những cái sự thay đổi trong cái cách làm việc á. Cho nên mình phát hiện ở một vài nhà của mẹ bỉm sữa, đó là một cái bảng nhắc việc nhỏ nhỏ họ ghi ở một góc nào đó, có nghĩa là bạn sẽ nhớ một cách rất bất chợt, thì lúc đó thì sẽ nốt lên, và sau đó thì chúng ta không cần bắt não bộ của mình phải dự trữ quá nhiều thông tin. Vậy còn sau sinh mà vợ chồng chị có kiêng cữ không hay là trời ơi, làm tới luôn hay lạnh nhạt với nhau? Cái này mới mắc cười nè chị. Trong gia đình của em á có mấy chị em với nhau, cũng có chồng cũng có con với nhau. Trong cái Zalo có một cái group hội bỉm sữa, thì vô chia sẻ. Bả sanh rồi mình mới hỏi bà: ôi chị cái chuyện đó là sao? Cái nói thì chị cử luôn em. Trước sanh bao nhiêu tháng là chị cử rồi. Đúng chết. rồi. Mình nói chết rồi. Sao em không có cử gì hết vậy? Có nghĩa là em rất là thoải mái trong cái chuyện đó. Thì một người nha, mình cũng đắn đo suy nghĩ. Mình nói: ủa sao kỳ vậy ta? Xong mình đi hỏi thêm một đứa nữa, thì nó cũng y chang cái bà kia luôn. Lúc đó mình đã cảm giác mình sai Đúng chưa? rồi chị. Nhưng mà em về em hỏi, em hỏi là bác em á, cái vấn đề đó là như thế nào. Xong cái bác mới nói là mình cứ giống như là sức khỏe của mình theo cái cơ địa của mình thì ok. Ồ, thả cửa luôn. Ê, vẫn là quay về hai chữ nãy giờ Thanh là phù mấy hợp. thứ hai sớm đây em. Hồi sáng nay em mới vừa lấy que thử thai em thử xong luôn á, tự nhiên em có cảm giác như em sắp có bầu tiếp ấy gì, em sợ quá, em kêu chồng em mua que thử thai, xong rồi cái em khóa cửa em tự thử mình, xong cuối cùng có một vật. Em khóa cửa em tự thử mình, nhưng mà bây giờ em lên em nói cho cả nước nghe luôn kết quả kinh dễ sợ. Xong chồng qua tụi mới dạch xong một vạch xong Tự tin dễ sợ. Nãy giờ nghe kể về chồng chị em thấy chồng chị cũng có vẻ dễ dãi, cũng thương vợ ha, chắc cũng không có tật xấu gì đâu đúng không? Không, ai cũng có tật xấu hết trơn. Chồng của em ấy nha, ngộ lắm. Thí dụ như bạn bè thì không sao nha, nhưng mà vợ á là một cái vấn đề nào đó nha là phải cãi cho bằng tới rồi được. Có nghĩa là phải là anh đúng hoặc là em đúng, chứ không có cái kiểu mà Trời, em nhìn nhường. rất là đồng cảm luôn vậy Thanh. Đó, không có chịu nhường nha chị. Mình tức lắm. Lúc đó là em nói với chồng em á là bây giờ em không có quan trọng là anh đúng hay em đúng nữa, mà bây giờ quan trọng là bây giờ là anh phải nhường cho em, chứ tự nhiên là cãi cho bằng được cái chuyện nhỏ xíu cũng phải cãi cho bằng đúng bằng sai. Nó chị là chỉ có cái vấn đề đó thôi. Nhưng mà chị hỏi nè, cái tật xấu đó trước khi em mang bầu chồng em có bộc lộ không, hay là từ ngày mình mang bầu mình sinh con Dạ thì có. mình mới bắt đầu nhìn ra? Có chị, nhưng mà em nghĩ là em có bầu xong em có con xong ảnh sẽ thay đổi. Nhưng mà Đó không. là một cái niềm tin. Đó là do chị tưởng thôi. Nhưng mà có cái xung đột nào đó liên quan đến cái chuyện chăm con không? Đứa đầu á thì còn biết pha sữa là cái gì nha chị. Đó, Bé sau là xong luôn đó chị. Là tự nhiên hết biết. Dạ đúng rồi. lỡ như mà chị bị bệnh hay là bé bị bệnh thì chồng chị lúc đó có chăm sóc chu đáo không? Đúng hay là rồi, như hoàn thế cảnh nào? cấp bách thì sao? Đúng rồi. Bà ngoại chồng. Có nghĩa là khi mà bố gọi bà ngoại nha, có nghĩa là cảm thấy mà vợ mình mệt hay là cái gì đó thì thôi để bố gọi bà ngoại. Nhưng mà xuống. em có nghĩ là cái hành xử đó của chồng em là do ảnh không tự tin về cái gọi là cái sự kỹ lưỡng trong chăm vợ và chăm con còn nhỏ không? Cho nên là cái bà ngoại trở thành một tượng đài về niềm tin được gửi vào. Thì nếu như mà mình nói ảnh không quan tâm thì trong trường hợp mà ảnh rơi vào cái kiểu này thì tội nghiệp ảnh.
Nói chung là em nghĩ là do là giống như là đàn ông nó vậy hay sao chị, tại vì mấy đứa bạn em luôn cũng vậy á chị. Em hỏi ra xong mới thấy mình có làm quá hay không, mình thấy chồng nó cũng vậy mà xong rồi mình chấp nhận luôn chị. Trời ơi. Thực ra thì như thế này nè, cái tật xấu của mấy ảnh không phải là tự nhiên cái ngày mình có bầu và mình đẻ con ra thì nó mới nảy sinh đâu. Đôi khi nó có trước, nhưng mà một là mình chưa đủ thời gian để mình phát hiện, hai đó là có thể là trong lúc mà bạn chưa có bầu, bạn chưa chăm con nhỏ, bạn thoải mái và bạn trở nên bớt khắt khe. Nhưng mà khi mà mình đối diện với quá nhiều thứ, lúc đó nhìn cái gì cũng khó chịu hết, cái trạng thái tâm lý của mình khó bao dung và từ đó nó nảy sinh rất nhiều vấn đề. Mình lợi dụng đi, mình nói gì với ảnh đi. Nói chung là em chỉ muốn là giống như Em nói muốn thì phải muốn một cách hùng hồn lên cưng. Nói nhắn gửi cho mình thấy hùng hồn. Em nói cho anh biết, nói cho anh biết qua chương trình cái em đó muốn. cái đó là Thanh chứ không phải là Nga. Dạ không, chị Nga, chị có thể nói theo ý của chị. Dạ. Em chỉ muốn là nhắn với ông xã của em là quan tâm một chút, quan tâm tới em một chút đó. Với lại là đừng có mà cái kiểu là giống như hồi nãy em nói đó là tranh cho mà tranh luận, là nó biết là không bao giờ chịu hiếu là thắng. Đúng rồi đó, chỉ có hai vấn đề đó thôi, còn cái còn lại thì chia sẻ hơn và nhường nhịn vợ hơn. Đúng rồi, nhường nhịn đó chị, đúng rồi chị. Thì qua cái chương trình này em nghĩ rằng chồng chúng ta được nghe và nhiều khi cũng đã cảm thấy hối lỗi vì cái thời gian qua mình đã đối xử như vậy, vợ mình cũng chưa nhận ra. Đôi khi mình không nói thì làm sao chồng mình biết được. Thì em mong là chồng chị sẽ luôn thấu hiểu, thông cảm và lắng nghe những gì vợ mình nhắn gửi nhé. Và chị Nhi A còn gì muốn nhắn gửi với chị Nga nữa không ạ? Thực ra với cái hành trình làm mẹ ngày hôm nay của bà mẹ Thu Nga thì mình nghĩ rằng là điều đầu tiên đó là một cái hình ảnh mà mình cảm thấy nó rất là tích cực cho cái quá trình làm mẹ bỉm sữa. Đó là gì? Đó là hãy cứ nhìn con mình và chọn một cách nuôi dạy phù hợp với con. Và đặc biệt đó là cái mong muốn của Thu Nga thì mình nghĩ đó là mong muốn chung của tất cả các bà mẹ bỉm sữa. Các anh chồng chịu khó hơn, nhịn vợ hơn và đặc biệt đó là chia sẻ với vợ hơn trong cái quá trình làm cha mẹ. Chúng ta gọi nguyên một cụm từ làm cha mẹ có nghĩa là có cha nữa, chứ không chỉ có một mình mẹ mà làm nên câu chuyện. Và lời khuyên của chị Nhi A cũng đã kết thúc lại chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Quý vị có thể đón xem chương trình vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hoặc bằng một cách khác thì chúng ta vẫn có thể xem lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Plus TV. Xin chào và hẹn gặp lại.